Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của Leo Xỉn Tô. Và đây là tập đầu tiên trong chuỗi vlog review du lịch Hồng Kông tự túc trên kênh của mình. Ở phần đầu của video này thì mình sẽ dành khá thời gian để chia sẻ những kinh nghiệm đến với các bạn nào đang có dự định đi du lịch Hồng Kông tự túc trong thời gian sắp tới. Nên nếu các bạn đang cần thông tin cho chuyến đi sắp tới thì hãy xem trọn vẹn video từ thời điểm này nha. Còn nếu các bạn đang muốn đến ngay với những trải nghiệm du lịch thú vị ở Hồng Kông thì hãy kéo đến mốc thời gian này của video để đồng hành cùng mình ha. Hồng Kông là một điểm đến rất quen thuộc với người Việt Nam của mình. Mình chắc chắn là ai trong thế hệ 8X, 9X thì cũng đã từng một lần biết đến địa danh Hồng Kông qua những bộ phim TVB hồi đó. Và đối với một đứa 9X đời đầu như mình thì Hồng Kông chắc chắn là một điểm đến trong mơ mà mình muốn khám phá. Hồng Kông được biết đến là đặc khu hành chính của nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa. Phía bắc của Hồng Kông thì tiếp giáp với lại thành phố Thâm Quyến thuộc tỉnh Quảng Đông của Trung Quốc đại lục. Còn phía đông, tây và nam thì đều tiếp giáp với biển. Lãnh thổ của Hồng Kông thì thường được chia thành 3 khu vực chính và nó cũng sẽ tương ứng với các khu vực mà khách du lịch thường sử dụng để lên lịch trình khám phá xứ Cảng Thơm, bao gồm những vùng sau. Thứ nhất là đảo Hồng Kông, đây là trung tâm tài chính nè, thương mại với các quận nổi tiếng ví dụ như là Trung Hoàng, Loan Tể hay là Vịnh Đồng La. Thứ hai là bán đảo Cửu Long, khu vực này thì sẽ nằm đối diện với lại đảo Hồng Kông thông qua cảng Victoria. Đây là khu đô thị đông dân tập trung nhiều khu mua sắm sinh hoạt của người dân bản địa Hồng Kông với rất nhiều những địa danh quen thuộc ví dụ như là Tim Sa Trủy nè, Vượng Giác, Thăm Thủy Bộ hay là Cửu Long Thành Trại. Và thứ ba là khu Tân Giới và các khu vực đảo ngoài khơi. Khu vực này thì bao gồm phần lãnh thổ ở phía bắc Cửu Long, giáp với lại Trung Quốc đại lục và khu vực đảo Lạng Đầu, nơi tọa lạc của sân bay quốc tế Hồng Kông và Disneyland. Trên đã thông địa lý rồi thì dưới cũng phải tường một chút lịch sử ha. Cùng mình điểm qua một vài dấu mốc lịch sử quan trọng của vùng đất này nha. Thuở ban đầu thì Hồng Kông là một vùng làng chài nhỏ thuộc tỉnh Quảng Đông của Trung Quốc, ít được chú ý tới. Nhưng mà vào năm 1842, sau cuộc chiến tranh Nha Phiến lần thứ nhất, thì nhà Thanh đã phải ký hiệp ước Nam Kinh và nhượng lại khu vực đảo Hồng Kông cho nước Anh. Đến năm 1860, sau chiến tranh Nha Phiến lần thứ hai, thì nhà Thanh lại phải tiếp tục nhượng thêm khu vực bán đảo Cửu Long. Vào năm 1898 thì Anh đã ký hiệp ước với Trung Quốc để thuê khu vực Tân Giới trong vòng 99 năm, tức là sẽ hết hạn vào năm 1997. Và vào đúng ngày 1 tháng 7 năm 1997 thì Hồng Kông đã được trao trả về cho Trung Quốc và duy trì chế độ luật pháp, tài chính và chính trị riêng biệt theo nguyên tắc một quốc gia, hai chế độ cho đến hiện nay. Đặc khu hành chính Hồng Kông thì cũng có lá cờ riêng với hình ảnh của bông hoa dương tử kinh 5 cánh màu trắng trên nền đỏ. Ở mỗi cánh hoa thì lại có thêm một ngôi sao nhỏ tượng trưng cho mối liên hệ với Trung Quốc. Lần này thì mình đã chọn chuyến bay sáng khởi hành vào lúc 8 giờ 20 từ sân bay Tân Sơn Nhất ở thành phố Hồ Chí Minh và đáp xuống sân bay quốc tế Hồng Kông Xích Lạp Giác vào lúc 12 giờ 10 trưa theo giờ địa phương. Chuyến bay kéo dài khoảng 2 tiếng 40 phút và các bạn lưu ý là giờ ở Hồng Kông thì đi sớm hơn giờ ở Việt Nam 1 tiếng đồng hồ nha. Với chuyến bay này thì mình khuyên các bạn nên ngồi ở khu vực cửa sổ để khi mà chuẩn bị hạ cánh xuống thì các bạn có thể ngắm nhìn được khung cảnh ngoạn mục của Hồng Kông từ phía trên cao. Biển cả nè, núi non và những tòa nhà cao sẽ dần hiện ra giữa làn mây trắng, siêu đẹp luôn nha. Sân bay quốc tế Hồng Kông là một trong những sân bay bận rộn nhất trên thế giới và điều đặc biệt hơn nữa là sân bay này được xây dựng trên đảo nhân tạo Xích Lạp Giác, được ghép từ hai hòn đảo nhỏ hơn ngoài khơi phía tây của Hồng Kông. Đây là một trong những dự án xây dựng lớn nhất thế giới khi hoàn thành vào năm 1998. Cho dù là nhìn từ ở trên cao xuống hay là trực tiếp đi trong những khu vực nhà ga của sân bay thì các bạn đều sẽ cảm nhận được cái độ khủng của cái công trình này. Hôm mình đáp xuống thì từ khu vực ga đến mình đã phải sử dụng thêm một chuyến tàu điện nội bộ của nhà ga để di chuyển sang khu vực làm thủ tục và lấy hành lý ở Terminal 1. Thủ tục nhập cảnh vào Hồng Kông thì mình thấy diễn ra khá là nhanh và mình không bị hỏi bất kỳ một câu hỏi nào luôn. Và các bạn lưu ý là khi nhập cảnh hoặc là xuất cảnh ở Hồng Kông thì nhân viên hải quan sẽ không có đóng dấu mộc vào hộ chiếu nha. Thay vào đó thì họ sẽ phát cho các bạn một mẫu giấy nhỏ xíu ghi nhận cái ngày nhập cảnh và thời hạn mà các bạn phải rời khỏi Hồng Kông theo đúng quy định trên visa điện tử của các bạn. Các bạn nhớ là giữ cái mẫu giấy này cẩn thận nha, nó đúng nghĩa là nhỏ xíu luôn á, rất là dễ lạc mất. Và có một lưu ý quan trọng nữa là visa du lịch Hồng Kông thì chỉ dùng để đi du lịch Hồng Kông thôi nha. Nếu các bạn mà muốn kết hợp đi du lịch sang Macau hoặc là Trung Quốc đại lục thì phải xin thêm visa riêng biệt cho từng nơi đó. Về thủ tục và cách xin e-visa du lịch Hồng Kông thì mình sẽ hướng dẫn ở phần cuối của video này nha. Về việc mua sim du lịch ở Hồng Kông thì cũng như những lần trước, mình đã mua và cài đặt eSIM vào điện thoại trước khi bay đến Hồng Kông.
Các bạn có thể tham khảo loại eSIM mà mình đã mua ở đường link mà mình đang để ở bên dưới phần mô tả của video nha. Chuyến đi lần này của mình thì kéo dài 6 ngày 5 đêm và mình đã chọn gói dữ liệu là 1GB cho mỗi ngày. Giá eSIM mà mình phải trả là khoảng 100.000 đồng thôi, rất là rẻ luôn. Còn về tiền thì khi đi du lịch Hồng Kông, mọi người sẽ phải đổi đô la Hồng Kông để mang theo nha. Nó có rất là nhiều mệnh giá khác nhau mà lớn nhất là tờ 1.000. Ở đây thì mình đổi tờ gần nhất là tờ 500 để mình có thể sử dụng cho nó dễ. Sau đó thì mình đổi thêm các tờ giống như là 100 nè, rồi 50 nè, 20 nè, và có tờ này là tờ 10. Tờ 10 này là một trong những cái tờ tiền đô la Hồng Kông rất là đặc biệt. Tại vì đây là tờ tiền duy nhất được chính phủ của đặc khu Hồng Kông phát hành. Còn những cái tờ tiền còn lại thì sẽ được phát hành bởi 3 ngân hàng lớn là ngân hàng HSBC, ngân hàng Bank of China và ngân hàng Standard Chartered. Ví dụ như ở đây mình sẽ có hai loại đồng 50 được phát hành bởi hai ngân hàng khác nhau. Bên đây là ngân hàng HSBC, bên đây là ngân hàng Bank of China. Và mỗi cái ngân hàng này thì nó lại có những cái tờ tiền phát hành khác nhau trong mỗi thời kỳ. Đây là cái tờ tiền 50 mới nè, còn đây là cái tờ tiền 50 cũ. Bên HSBC thì cũng vậy luôn ha mọi người. Đây nè, có những cái banknote và cái hình khác nhau nha. Tỷ giá thời điểm của mình đi thì là khoảng 3.400 Việt Nam đồng thì sẽ đổi được 1 đô la Hồng Kông nha. Khi đi du lịch ở Hồng Kông thì mình thấy chủ yếu là người ta sẽ thanh toán bằng tiền mặt hoặc là sử dụng thẻ Octopus. Nói về thẻ Octopus thì để mình chia sẻ với các bạn mẹo mua thẻ sao cho nó tiết kiệm nhất nha. Thẻ Octopus là loại thẻ thông minh cho phép các bạn có thể nạp tiền vào trong cái thẻ đó để thanh toán các cái dịch vụ từ mua sắm nè, ăn uống hay là đi lại bằng các phương tiện công cộng, ví dụ như là đi xe bus, đi điên điên, đi tàu phà hay là đi tàu điện MTR. Hiểu một cách đơn giản là các bạn muốn xài bao nhiêu thì cứ nạp vào cái thẻ đó bấy nhiêu để xài ha. Và sau khi kết thúc chuyến đi thì các bạn có thể đến các cái quầy dịch vụ ở sân bay để lấy lại số tiền còn dư ở trong thẻ. Thẻ Octopus thì có rất là nhiều loại và mỗi loại thì sẽ có những cái quy định khác nhau. Đối với khách du lịch như chúng ta thì có 3 loại thẻ Octopus mà các bạn nên quan tâm. Loại thẻ thứ nhất là loại thẻ Tourist Octopus. Đây là loại thẻ mà các bạn sẽ phải bỏ khoảng 42 đô la Hồng Kông ngay từ ban đầu để mua đứt chiếc thẻ này luôn. Tức là các bạn sẽ tốn đâu đó khoảng 143.000 tiền Việt Nam và đổi lại là các bạn có thể giữ chiếc thẻ này để làm kỷ niệm sau chuyến đi. Thứ hai là loại thẻ Loan Octopus, hay mình tạm gọi là thẻ thuê nha. Vì đây là thẻ thuê cho nên là sau khi sử dụng thì các bạn sẽ phải trả lại cho người ta. Đây là cái loại thẻ mà các bạn sẽ phải chỉ bỏ ra khoảng 11 đô la Hồng Kông để thuê. Tức là khoảng đâu đó 34.000 tiền Việt Nam. Cái phí thuê thẻ mà mình đang nói đến ở đây người ta sẽ niêm yết dưới dạng tên gọi là refund phí hay là phí hoàn tiền. Lát nữa thì mình sẽ nói rõ hơn về phần này ha. Thứ ba sẽ là loại thẻ Octopus điện tử. Loại này thì các bạn có thể cài đặt thẻ Octopus trực tiếp lên trên điện thoại của mình để sử dụng mà không cần phải mua thẻ vật lý. Tuy nhiên là trong quá trình cài đặt thì ứng dụng sẽ yêu cầu các bạn đặt cọc khoảng 50 đô la Hồng Kông cho lần nạp tiền đầu tiên và số tiền này thì có thể hoàn trả lại nha. Lần này thì mình đã sử dụng loại thẻ thứ hai, tức là loại thẻ thuê. Để thuê được cái loại thẻ này thì ngay từ khi bước ra khỏi khu vực nhập cảnh của sân bay thì các bạn hãy tìm đến cái quầy dịch vụ khách hàng của hệ thống tàu điện MTR Hồng Kông để thuê. Thực ra là cái quầy này rất là dễ tìm luôn. Các bạn chỉ cần nhìn xem cái quầy nào mà người ta xếp hàng nhiều nhất thì chính xác nó là cái quầy này ha. Mức phí ban đầu mà các bạn phải trả cho loại thẻ này là 200 đô la Hồng Kông. Trong đó thì sẽ bao gồm 150 đô la mà các bạn có thể sử dụng được và 50 đô la là số tiền đặt cọc mà các bạn không thể sử dụng được. Khi hoàn trả thẻ và lấy lại số tiền còn dư thì các bạn sẽ bị trừ 11 đô la tiền phí nha. Để cho các bạn dễ hình dung thì mình sẽ để cái footage của thời điểm mà mình trả lại thẻ Octopus này trước khi rời khỏi Hồng Kông cho các bạn xem nha. Trên màn hình thì các bạn có thể thấy là dòng đầu tiên nó đang hiển thị số tiền đặt cọc ban đầu của thẻ là 50 đô la. Số dư sau cùng của mình là 46.3 đô la và cái refund phí mà mình phải trả là 11 đô la. Cuối cùng thì số tiền mà mình nhận lại được là 85,3 Hồng Kông đô la. Và đây là cái bill refund của mình nè mọi người. Rất là ok luôn á. Mình thấy mọi người nên sử dụng cái loại thẻ thuê này nha. Xài 6 ngày trời mà chỉ bị trừ có đúng 11 Hồng Kông đô la cho cái việc lấy cái thẻ đó để xài không. Bây giờ tụi mình dư được một mớ tiền. Để có thể kiểm tra được số dư của thẻ Octopus một cách nhanh nhất thì các bạn có thể tải ứng dụng Octopus rồi tap cái thẻ vào mặt sau của điện thoại để tra cứu ha. Số dư nè và các cái lịch sử giao dịch của các bạn sẽ được liệt kê một cách rất là rõ ràng, siêu tiện lợi luôn á. Ngoài cái loại thẻ thuê này thì các bạn cũng có thể mua cái thẻ Tourist Octopus với các cái mệnh giá khác nhau. Người ta sẽ niêm yết rất là rõ ràng cái mức giá và số tiền mà các bạn có thể sử dụng được sau khi mua thẻ. Ví dụ như là loại thẻ 110 đô la này thì các bạn sẽ có 68 đô la để sử dụng. Như vậy thì tính ra là số tiền mà các bạn mua đứt cái thẻ này là 42 đô la Hồng Kông ha.
Sẵn tiện đây thì mình cũng sẽ chia sẻ với các bạn cách tiết kiệm nhất để có thể di chuyển từ sân bay về lại trung tâm của Hồng Kông. Ở sân bay thì các bạn sẽ thấy rất là nhiều những cái bảng chỉ dẫn để ra các cái khu vực tàu điện MTR nè, khu vực trạm xe bus hay là khu vực đón taxi. Với tàu điện MTR thì các bạn có thể để ý là bảng giá sẽ có sự khác biệt giữa các khu vực khác nhau, và nếu như các bạn càng mua nhiều vé thì giá nó lại càng rẻ. Ví dụ như là khi mình muốn về khu vực đảo Hồng Kông thì mức giá vé sẽ là 115 đô la cho một người, nhưng mà khi mình mua 2 vé thì mức giá sẽ là 170 đô la thôi. Cái quy luật này thì cũng sẽ được áp dụng tương tự khi mà các bạn chọn khu vực đến là Cửu Long, nó sẽ nằm ở dòng thứ hai ha. Phương án đi tàu điện thì khá là nhanh, tại vì nó chỉ mất khoảng 24 phút là đã có thể về đến trạm cuối cùng. Tuy nhiên là để về đến được cái khách sạn mà mình đã đặt thì lại phải đi thêm mấy trạm tàu điện sau đó nữa. Nên lần này thì mình sẽ không chọn cái phương án này, mà mình sẽ chọn sang một cái phương án ta nói nó vừa tiết kiệm hơn mà lại vừa có thể về đến gần cái khu vực khách sạn của mình hơn. Đó là sử dụng xe bus. Từ nhà ga sân bay thì các bạn cứ đi theo những cái bảng chỉ dẫn thì có thể đến được khu vực nhà chờ xe bus. Ở đây thì sẽ có cái hệ thống bảng điện tử thể hiện rất là rõ ràng những cái chuyến bus và các cái khu vực mà nó đi qua cho các bạn lựa chọn. Mình thấy dễ dàng nhất thì các bạn có thể mở Google Maps và tra cứu cái tab phương tiện công cộng để xem là cái chuyến xe bus nào về ngang cái khu vực mà các bạn mong muốn từ sân bay. Mình lấy ví dụ nha, khi mà mình search cái lộ trình từ sân bay về tới khu vực khách sạn của mình ở Vịnh Đồng La thì Google Maps sẽ gợi ý cho mình cái tuyến xe bus A11 như thế này. Rồi từ đó thì mình cứ đi theo cái bảng chỉ dẫn để đến cái khu vực chờ chuyến xe bus A11 này. Khi nào bus đến thì mình cứ leo lên thôi, rất là dễ luôn. Khi đi xe bus ở Hồng Kông thì mọi người sẽ lên từ cửa trước nha. Tap thẻ Octopus và tiền sẽ tự động trừ ngay vào thẻ. Giá bus của từng tuyến thì sẽ cố định cho tất cả các điểm dừng nha. Và mình chỉ phải trả khoảng 42 đô la Hồng Kông cho chuyến bus này thôi. Nó rẻ hơn phân nửa so với đi tàu điện MTR luôn đó mọi người. Nếu các bạn chưa có thẻ Octopus mà muốn trả bằng tiền mặt thì nhớ là phải chuẩn bị đúng số tiền để trả nha. Vì cái số tiền thừa sẽ không được thối lại đâu. Cho nên là mình khuyên mọi người ngay từ khi đặt chân xuống Hồng Kông thì hãy mua ngay chiếc thẻ Octopus nha. Nó rất là tiện lợi luôn. Cái tuyến bus mà mình đang đi này thì nó có tên là City Flyer. Nó là dạng xe bus 2 tầng nha mọi người. Rất là rộng rãi luôn. Tầng dưới thì sẽ có khu vực để cho các bạn có thể để hành lý. Và các bạn nhớ là hãy thật là nhanh chân để leo lên tầng trên và chọn ngồi ngay hàng ghế đầu tiên để có thể tha hồ ngắm nhìn cảnh Hồng Kông nha. Ủa mà rồi có một câu hỏi đặt ra ở đây là hành lý thì tôi để ở tầng dưới nhưng mà tôi lại leo lên tầng trên ngồi thì mất đồ sao trời? Chuyện này thì các bạn yên tâm nha, tại vì ở tầng trên thì nó sẽ có các cái màn hình hiển thị camera giám sát khu vực hành lý mà các bạn để ở bên dưới để cho các bạn có thể quan sát. Cái này mình thấy là siêu xịn luôn đó, mình rất là mê cái này luôn, tâm lý quá trời quá đất. Cho nên là khi mà các bạn đã leo lên tầng trên để ngắm cảnh rồi thì cũng yên tâm nha, có thể nhìn vào cái màn hình đó để xem là hành lý của mình có còn ở bên dưới hay không. Như vậy là khỏe re rồi đó mọi người. Mình có thể ngồi yên vị ngắm cảnh trong khoảng 1 tiếng đồng hồ là sẽ về đến được khu vực đảo Hồng Kông. Theo như mình có tìm hiểu thì các bạn nào đặt khách sạn ở khu vực bán đảo Cửu Long thì có thể tham khảo tuyến xe bus A21 nha. Và cái tuyến xe bus này thì nó cũng có chạy vào ban đêm luôn. Ký hiệu của nó sẽ đổi sang chữ N. Ví dụ như buổi sáng thì đi A21 thì buổi tối sẽ là N21. Nếu buổi sáng đi A11 thì buổi tối sẽ là N11 ha. Và cái lựa chọn thứ ba dành cho các bạn nào đi nhóm đông thì các bạn có thể chọn thử đi taxi nha. Có khi là cả nhóm ghép lại đi chung một chiếc xe rồi chia tiền thì nó sẽ còn rẻ hơn so với việc đi tàu điện hoặc là xe bus đó nha. Nãy giờ nói quá trời nói rồi, bây giờ mọi người cùng nghỉ ngơi ít phút để ngắm cảnh Hồng Kông ha. Cái view tao nói nó đã dữ lắm luôn á. Lần này thì mình đã đặt khách sạn tên là Rosedale Hotel Hồng Kông ở khu vực Vịnh Đồng La. Nó nằm ở phía đảo Hồng Kông ha mọi người. Phòng này thì có 2 giường đơn nè, với cái không gian rất là rộng rãi và nội thất thì tương đối là mới. Mình thấy cái vị trí của khách sạn và phòng ốc thì rất là ổn luôn. Mức giá thì rơi vào khoảng 1,4 triệu dành cho 2 người cho mỗi đêm nha. Ở ngoài cửa sổ thì có một cái chiếc view thành phố nhìn qua chung cư hàng xóm và một cái góc nhỏ xíu nhìn ra bờ vịnh.
Mình sẽ để cái đường link đặt phòng của khách sạn này ở bên dưới phần mô tả của video cho các bạn nào cần ha. Và có thêm một lưu ý cho mọi người nữa là cái chấu điện ở Hồng Kông thì nó sẽ là cái chấu như thế này ha. Nó là kiểu Anh đó mọi người. Cho nên là khi mà mọi người ở Việt Nam sang thì phải có cái đầu chuyển đổi. Mọi người nên mua những cái đầu chuyển đổi mà nó có nhiều dạng đầu như thế này nè. Đi tới đâu thì mình cứ thay đổi cái đầu rồi mình cắm vô là ok nha. Ở đây nó có cái đầu chuyển đổi kiểu giống Hồng Kông nè. Mình chỉ cần cắm vô là có thể xài được. Ở cái đầu ngoài này thì có thể cắm cục sạc của iPhone hoặc là cục sạc của Samsung. Mấy cái đầu tròn, mấy cái đầu dẹt đều ok nha mọi người. Đó. Welcome on board Hong Kong Tramways. This tram goes to Kennedy Town. Rồi xếp hàng. Bây giờ đang là 4 giờ rưỡi và đây sẽ là điểm đến đầu tiên của tụi mình. Tại vì khách sạn của tụi mình nằm ở khu vực Vịnh Đồng La, rất là gần với lại cái quán Sister Wa này luôn. Quán này cũng có rất là nhiều người nổi tiếng ghé ăn cho mọi người. Đây có diễn viên Hồng Kông, tụi mình biết diễn viên này, Trần Hào. Chú này cũng quen nè, lướt qua là quen chứ không có nhớ tên. Rồi cuối cùng ai đây mọi người ơi, ai đây? Châu Nhuận Phát ha. Tụi mình đã vào được quán. Hôm nay thì tụi mình đã kêu 2 món nè, một cái là beef bone noodle tức là mì với lại bò viên, và mình kêu cái loại mà mì xào ở bên này. Và bạn mình thì kêu cái loại là curry beef briquette noodle và kêu là loại nước ha. Đây là 2 loại mà tụi mình muốn ăn thử. Còn cái loại mà original nhất sẽ là cái loại beef briquette noodle này ha mọi người. Mọi người cũng có thể thấy là giá dao động từ khoảng 55 Hồng Kông đô la lên tới khoảng 130 Hồng Kông đô la cho mỗi loại. Tức là cái tô mà rẻ nhất thì nó khoảng đâu đó 160, 170 một tô đó mọi người. Đắt ghê. Rồi đây là món đầu tiên ở Hồng Kông của tụi mình. Có cà ri với lại bò ở bên đây. Và cái tô này thì chỉ là nước súp trong với lại cái sợi giống như là sợi phở ha mọi người. Giờ mình sẽ thử nha. Nghe cái mùi hầm bò rất là thơm luôn á. Ôi cái súp ngon quá mọi người. Cái súp rất là ngon nha. Ban đầu thì tụi mình rất là sợ là nó sẽ giống như phở Việt Nam. Nhưng mà không, cái nước súp này là nước súp hầm bò và nước súp hoàn toàn là trong luôn. Không có cái hương liệu ở trong đó. Mình ăn thử cái bánh này coi có giống sợi phở không. Y chang sợi phở. Cay nha. Cà ri cay nha mọi người. Cái bò được hầm rất là mềm luôn. Ngon. Và đây là món thứ hai mà tụi mình đã kêu ra. Đây là mì khô ha mọi người. Người ta sẽ trộn cái sợi mì với lại tóp mỡ và có cải ở bên đây. Cùng với đó là một chén gồm có 5 cái viên bò viên ở trong này. Mà cục nào cục đó nó bự. Cả đời cục bò viên không. Cái súp này nó đặc biệt ngon luôn mọi người. Rất là thơm, thanh, không có nghe mùi của bò nhiều. Mì này mọi người ơi. Ôi, mì này người ta lấy kéo người ta cắt cho nó ngắn bớt luôn rồi. Dai dai, sực sực. Và nếu như bạn nào đã từng ăn đồ Hoa rồi thì sẽ biết là cái mì nó sẽ có cái vị nhẫn nhẫn đắng một chút xíu. Thì đây đích thị là cái mì đó luôn nè. Ngon nha. Bò viên rất là đậm đà luôn. Nó không có cảm giác là bị bột đâu nha mọi người. Rất là ngon luôn á. Đúng là không thổi danh bao nhiêu năm ta. 11 năm Michelin nha mọi người. 11 năm có Michelin. Hương vị rất là thanh tao, nhưng mà nó không bị quá là nhạt nhẽo. Ăn nó rất là thích luôn á. Nó rất là umami, đậm đà mọi người. Ngon. Bây giờ mình vẫn đang rất là bối rối là không biết sao ăn cho đúng giữa cái chén cà ri này với lại cái bát canh nước súp này.
Chắc là Trang vô nhỉ. Ban đầu bước vô quán thì thật sự là mình hơi bị áp lực. Tại vì mình thấy là quán nhỏ mọi người. Với lại là cái tốc độ người ta ăn cũng nhanh chóng mà đi ra đó. Nhưng mà thật ra là vô rồi thì thấy người ta ăn cũng thong thả thôi. Không tới nỗi phải quá hết gấp rút. Các cô phục vụ thì cũng nói được tiếng Anh nha, cho nên là mọi người yên tâm. Lo nhìn ở dưới này để múc cái cà ri. Đây, không biết ăn có đúng hay không. Ở lúc bưng ra tưởng chừng là không có kết hợp vô được với nhau mọi người. Nhưng mà ăn chung ngon dữ vậy. Một tầm có mới. Sẽ cho thật nhiều vô. Rất là thơm mọi người, sa tế thơm và cay. Cái mì càng ngày càng nhẫn đắng nha. Mình không biết là nó có thêm cái vụ gì ở trong này nữa không. Nhưng mà nó vượt mức bình thường rồi đó. Nó vượt mức cái vị đắng mà mình hay ăn ở Việt Nam rồi. Tụi mình ăn thời điểm này đang là khoảng 4 giờ rưỡi đến 5 giờ nha mọi người. Vào ngày Chủ nhật nha. Quán vừa mới hết một đợt đông. Bây giờ có thể ngồi ăn thoải mái, bớt áp lực. Hôm nay tụi mình khá là may mắn luôn á mọi người. Tại vì bạn của bạn mình mới đi một tuần trước thì nói là nguyên một tuần là mưa luôn nha. Hôm nay mình đáp xuống thì trộm vía trời nắng. Bây giờ đang là khoảng 5 giờ 15 phút thì vẫn còn khá là ui mát mát. Chứ không có chuyển mưa, cũng hên. Khu vực tụi mình đang đi vẫn là ở Vịnh Đồng La nha mọi người. Nghe tên thích hả? Tự nhiên nghe Vịnh Đồng La cái nghe nó TVB hẳn luôn trời. Ở đó coi phim hay có mấy cái vụ mà đi Vịnh Đồng La ăn uống rồi đó. Mọi người có thấy nồng không? Không, lộn. Mọi người mọi người có thấy mấy cái giàn giáo bằng tre ở trên đó không? Đây là một trong những cái đặc trưng ở Hồng Kông. Người ta vẫn sử dụng những cái giàn giáo này trong xây dựng đó mọi người. Và được cấp phép nha, chứ không phải là tự phát đâu. Có một cái công ty nào đó người ta sẽ thầu những cái việc xây dựng và dựng những cái giàn giáo này, đảm bảo an toàn lao động luôn. Thành ra là ở Hồng Kông người ta vẫn còn sử dụng cái này rất là nhiều. Cao nha, mà vẫn sử dụng cái giàn giáo tre nè. Đây là trải nghiệm tàu điên điên lần đầu của tụi mình ở Hồng Kông. We wish you a pleasant journey. 欢迎乘搭电车。本班电车以区地街车场为终点站。祝各位旅途愉快。Điên điên là một cái tên gọi thân thương mà người dân Hồng Kông gọi cái loại xe điện 2 tầng có tuổi đời hơn 100 tuổi và chỉ chạy duy nhất ở khu vực đảo Hồng Kông này. Tên gọi này thì được xuất phát từ cái âm thanh đinh đinh của chuông xe vang lên khi mà xe đi qua những cái con phố hẹp. Đây không chỉ đơn giản là một cái loại phương tiện giao thông mà nó còn là một phần linh hồn của đô thị Hồng Kông. Nó là một cái biểu tượng vô cùng là dễ thương và đặc trưng của đặc khu hành chính này. Được ghi nhận là chính thức lăn bánh vào năm 1904. Đây là một trong những cái hệ thống xe điện lâu đời nhất ở châu Á và Hồng Kông được xem là thành phố duy nhất trên thế giới này vận hành xe điện 2 tầng trên toàn bộ hệ thống luôn. Mọi chuyến đi thì chỉ mất khoảng 3.3 đô la, tương đương với khoảng đâu đó 10.000 Việt Nam đồng. Đây là một trong những cái trải nghiệm rẻ nhất mà mình có thể tìm kiếm được ở Hồng Kông. Theo kinh nghiệm của mình á, thì các bạn nên leo lên tầng trên và chọn ngồi ở khu vực hàng trên cùng hoặc là hàng dưới cùng để có thể có tầm nhìn đẹp nhất nha. Và đi điên điên thì nó hơi khác một xíu so với đi xe bus ha mọi người. Mọi người sẽ lên từ cổng phía sau nè. Sau đó khi nào xuống thì mọi người ra cổng phía trước để quẹt thẻ Octobus và xuống ha. Đây ở mỗi trạm nó sẽ có cái bản đồ như thế này và gợi ý cái lộ trình cho mọi người tham khảo ha. Nói chung mà nó chạy dọc quanh cái bờ vịnh đó mọi người, tới tận khu vực Kennedy Town luôn. Cho nên là mọi người có thể đi dọc cái khu này để ngắm cảnh rồi xuống các cái khu vực ở xung quanh đây đều ok nha. Phương hả? Bây giờ thì tụi mình đang có mặt tại khu vực tên là Loan Tể, hay là trong tiếng Anh sẽ để là Wan Chai ha mọi người. Khu này rất là đông luôn, nó giống như là
Trà Tu Trạc hay là chợ Sẩm Ben ở Bangkok vậy đó. Quá trời hàng quán ăn uống rồi bán quần áo nha mọi người. Và cũng có rất là nhiều cái góc chụp hình đẹp với lại những cái chiếc đinh đinh. Bây giờ tụi mình sẽ đi lên cái góc ngã tư trên kia để chụp hình. Tụi mình teleport về tới Pratunam ở Bangkok rồi nha mọi người. Y chang luôn, trời ơi là trời. Đây là một chai nước suối khoảng 770ml ở Hồng Kông. Giá là 10 Hồng Kông đô la nha mọi người. Tức là khoảng đâu đó 35.000 tiền Việt Nam. Còn đây là giá của một chai Coca-Cola ở Hồng Kông là khoảng 10 mấy đồng nha mọi người. Tức là 30 mấy ngàn tiền Việt Nam, gấp 3, gấp 4 lần nha. Tụi mình đang đi khảo sát giá nước ở thị trường. Đây, cái chai nước hồi nãy ở mấy cái tiệm tạp hóa bán có 5 đồng thôi nha mọi người. Ok, một chai. Đây là hai cái bánh trứng mà mình vừa mới mua được cái tiệm ở sau lưng, tên là Bắc Seafood ha mọi người. Mình sẽ để cái định vị của quán ở bên dưới phần mô tả cho mọi người. Đây là hai loại bánh trứng Hồng Kông, mỗi cái là 6.5 Hồng Kông đô la, tức là đâu đó khoảng 3, 6, 18, 30, 21 ngàn một cái này. Một loại giống như là ở trong cái bánh tạt của KFC mà mọi người hay ăn. Còn một loại hình như nó cũng xốp xốp nhưng mà hình dáng nó khác thôi. Để mình thử xem như thế nào. Đầu tiên là thử cái này. Ôi, khu chợ này đúng nhộn nhịp luôn mọi người. Kế bên có cái hàng rau nó ra quá trời là ồn. Không có bị quá là ngọt. Ok. Cái này thì đúng là bánh trứng KFC luôn rồi nè. Cái lớp vỏ giòn giòn. Cái này thì có vẻ nó nhiều lớp hơn cho nên nó có cái độ béo nhiều hơn. Cái trứng ở trong rất là ngon luôn nha, thơm. Ngon lắm mọi người. 6,5 đồng hình như là rất là rẻ so với cái mặt bằng chung giá bánh trứng ở Hồng Kông rồi đó. Bây giờ thì tụi mình đang ở quảng trường bến tàu Quan Chải, tức là ở bên phía của đảo Hồng Kông ha. Tụi mình sẽ đi tàu qua phía của Chim Sa Chuỗi, tức là ở bên phía của bán đảo Cửu Long. Để đi được tàu thì có rất là nhiều loại vé để cho mọi người chọn ha. Có thể đi token hoặc là đi bằng octopus. Mình sẽ đi bằng octopus. Rồi, octopus xong. Cái bến tàu tụi mình đang đi ở đây là bến tàu Quan Chải nha mọi người. Mọi người có thể lên cái bến tàu ở gần khu vực Central để đi cũng được. Hôm nay giá vé là 6,5 đồng vì là thứ Bảy Chủ nhật. Còn nếu như mọi người đi ngày bình thường thì chỉ có 5 đồng thôi. Tàu tới rồi, tụi mình chuẩn bị xuống tàu đây. Vậy là bữa nay tụi mình đã thử được 3 phương tiện công cộng. Chuyến phà trên vịnh Victoria là một biểu tượng văn hóa và cũng là một phương tiện giao thông rất là nổi tiếng ở Hồng Kông. Đặc biệt nhất là khu vực bến tàu ngôi sao Star Ferry được xem là một trong những cái trải nghiệm không thể bỏ lỡ khi các bạn có dịp ghé đến Hồng Kông. Đây là một cái tuyến phà lâu đời được thành lập vào năm 1888 để kết nối đảo Hồng Kông với lại bán đảo Cửu Long ở hai bên bờ vịnh Victoria.
Trước khi rời khỏi tàu để mình chỉ mọi người cái này, ở mỗi cái ghế nó đều có cái ký hiệu này ha, reversible, là mọi người có thể đẩy về phía trước hoặc là kéo về phía sau để có gì ngồi nguyên group á mọi người. Ví dụ ở đây 3 người, xong còn 2 người thì mình đẩy qua đây là 5 người ngồi chung với nhau được luôn. Không gian tàu rất là rộng luôn nha, vừa cổ kính mà vừa rất là thoải mái luôn ấy. Thời điểm đẹp nhất mà các bạn có thể lên lịch để trải nghiệm chuyến phà này là vào lúc hoàng hôn. Lúc mà mình đi á, thì hoàng hôn ở Hồng Kông sẽ rơi vào khoảng đâu đó tầm 7 giờ cho đến 7 giờ rưỡi tối. Vào những ngày trời đẹp á, khi mà ngồi trên chuyến tàu này vào lúc hoàng hôn thì các bạn sẽ thấy được sự kết hợp giữa bầu trời màu cam, màu tím với những cái tòa nhà biểu tượng ở hai bên bờ vịnh dần lên đèn. Ta nói nó đẹp không có tả nổi luôn á mọi người. Tụi mình đã ở phía bên bờ bán đảo Cửu Long rồi nè mọi người. Và ở đây có một cái khu để ngắm cảnh. Dòng người đổ lên rất là đông luôn. Cái skyline ở phía bên đảo Hồng Kông quá trời đẹp luôn á. Wow, xuất sắc. Sau lưng tụi mình là đảo Hồng Kông, còn tụi mình đang đứng ở phía của bán đảo Cửu Long ha mọi người. Đẹp quá, cái skyline ngoài sau siêu đẹp luôn. Wow, cái view ở trên cái đài quan sát này còn đẹp hơn ở dưới nhiều nha mọi người. Lên đây nhìn nó quang đãng hơn nè. Ôi, phóng tầm mắt 360 độ luôn. Wow. Và vào khoảng 8 giờ tối mỗi ngày thì ở khu vực cảng Victoria này sẽ diễn ra cái màn trình diễn ánh sáng Symphony of Light. Đây là một trong những cái show diễn ánh sáng nổi tiếng nhất ở Hồng Kông. Mới vừa coi show xong đi ra thì thấy cái xe kem nổi tiếng này mọi người ơi. Mr. Softy. Bình thường hình như là chú chỉ đậu ở bên cái đường Hải Phòng của khu bán đảo Cửu Long thôi. Hôm nay chú chạy ra phía của vịnh Victoria luôn. Rồi tụi mình cũng sẽ mua một cây để ăn thử. 13 Hồng Kông đô la nha mọi người, là khoảng đâu đó cho 40.000 để cho lẹ. Kem rất là béo luôn mọi người, không có bị quá là ngọt nha. Thơm sữa cực kỳ, nhưng mà bị một cái là nhanh tan quá, có vẻ là nó chưa đủ độ đặc. Hết 13 đô. Thành uống sữa luôn rồi, không còn ăn kem nữa luôn. Hơi bị nhanh nha, hơi chóng bánh nha. Điểm chê duy nhất là bị mềm quá, hơi bị lỏng á. Nếu như mà đặc hơn ăn ngon thôi. Tụi mình vừa mới mua xong là tình trạng như thế này. Người ta vừa ở trên cái chỗ ngắm cảnh xuống, thành ra nó đông nghẹt. Béo dã man luôn á. Mọi người mua xong chùm tấm hình là nó tan rồi nha, ăn lẹ nha. Nè, nó như một cái ly sữa ở trong này.
Ăn kem xong ghé vô một cái quán quà lưu niệm là thấy cái xe kem của chú được làm thành quà lưu niệm luôn nha mọi người. Cái này là một cái pin 68 Hồng Kông đô la. Như vậy là nửa ngày đầu tiên ở Hồng Kông của mình đã khép lại với rất nhiều những cái trải nghiệm phải nói là iconic khi đến với Hồng Kông. Sẽ còn tận 4 ngày nữa phía trước để mình có thể khám phá thành phố này, và chắc chắn sẽ còn rất là nhiều điều thú vị ở đây mà mình muốn chia sẻ với các bạn trong những tập tiếp theo của chuỗi vlog review du lịch tự túc Hồng Kông này. Như đã hứa ở phần đầu của video thì ở phần cuối này mình sẽ chia sẻ về những thủ tục cũng như là những cái kinh nghiệm xin e-visa du lịch Hồng Kông cho các bạn nào đang cần nha. Các bạn nhớ đón xem tập sau để đồng hành cùng mình tiếp tục khám phá Hồng Kông nha. Hiện tại để có thể đi du lịch Hồng Kông được thì chúng ta sẽ phải xin visa du lịch Hồng Kông. Và visa du lịch Hồng Kông là dạng e-visa, tức là visa dạng bản mềm do Sở Di trú Hồng Kông cấp. Sẽ có các loại visa du lịch Hồng Kông thường thấy như sau. Loại nhập cảnh 1 hoặc là 2 lần trong vòng 3 tháng và mỗi lần sẽ ở tối đa 7 ngày. Loại nhập cảnh 3 lần trong vòng 3 đến 6 tháng và mỗi lần cũng sẽ được ở tối đa 7 ngày. Loại nhập cảnh nhiều lần trong vòng 1 cho đến 3 năm và mỗi lần sẽ được ở tối đa từ 7 cho tới 14 ngày. Việc các bạn được cấp loại e-visa nào sẽ phụ thuộc vào quyết định từ Sở Di trú Hồng Kông nha. Theo trải nghiệm thực tế của cá nhân mình thì mình đánh giá quá trình xin e-visa du lịch Hồng Kông rất là dễ dàng và tiện lợi. Toàn bộ quy trình xin e-visa thì đều sẽ được thực hiện trực tuyến và những cái thông tin ở trên website của Sở Di trú Hồng Kông được liệt kê rất là rõ ràng, dễ hiểu và cũng dễ thao tác ở trên đó nữa. Trước khi đi vào chia sẻ cách chuẩn bị từng loại giấy tờ thì mình sẽ có một số lưu ý chung dành cho các bạn. Đầu tiên là vì chúng ta sẽ nộp hồ sơ online, cho nên là toàn bộ những cái giấy tờ thì các bạn sẽ phải scan hoặc là chụp ảnh rồi lưu thành dạng tập tin trên máy tính hoặc là trên điện thoại nha. Tiếp theo là nếu như giấy tờ của các bạn đã có sẵn song ngữ Anh Việt rồi thì các bạn có thể sử dụng để nộp luôn. Còn nếu như giấy tờ chỉ đang có tiếng Việt thôi thì các bạn sẽ phải dịch sang tiếng Anh và đem đi công chứng nha. Về định dạng của các tập tin thì các bạn sẽ phải lưu dưới dạng JPEG cho các tập tin hình ảnh và dưới dạng PDF cho các tập tin văn bản. Mỗi tập tin như vậy thì phải giới hạn dung lượng không quá 5 MB và số lượng tối đa là 5 tập tin cho mỗi loại giấy tờ theo yêu cầu. Với những cái tập tin nào có hình ảnh ở trong đó thì các bạn nhớ lưu dưới định dạng có màu sắc nha. Và điều quan trọng cuối cùng mà các bạn cần lưu ý là thời gian xử lý hồ sơ từ lúc nộp cho đến lúc nhận được e-visa thường mất tối thiểu là 4 tuần. Cho nên là các bạn nhớ tính toán hồ sơ sao cho phù hợp với dự định chuyến đi của mình nha. Và sau đây là các loại giấy tờ mà các bạn cần chuẩn bị. Mình sẽ liệt kê các loại giấy tờ này theo đúng thứ tự trong quá trình mà các bạn sẽ nộp khi điền tờ khai. Đầu tiên là các bạn sẽ phải chuẩn bị một ảnh chân dung nền trắng có kích thước là 4x6cm và được chụp trong thời gian gần đây. Thứ hai là các bạn sẽ phải chuẩn bị ảnh chụp trang hộ chiếu có chứa thông tin cá nhân. Thông thường thì mình sẽ chụp luôn cả trang số 2 và trang số 3 để nộp trong phần này. Thứ ba là chúng ta sẽ phải chuẩn bị những cái hồ sơ chứng minh tài chính và hồ sơ chứng minh công việc nếu có. Ở đây thì nó sẽ có hai phần. Phần đầu tiên là chứng minh tài chính thì các bạn có thể chuẩn bị một số loại giấy tờ như sau. Sao kê tài khoản ngân hàng trong vòng 3 tháng gần nhất. Sổ tiết kiệm giấy, tốt nhất là có trên 100 triệu và kỳ hạn gửi là 1 năm trở lên. Hoặc là các bạn cũng có thể chuẩn bị giấy xác nhận số dư tiết kiệm online, tốt nhất cũng là trên 100 triệu và kỳ hạn gửi trên 1 năm nha. Phần thứ hai là về chứng minh công việc. Thì nếu như các bạn đang làm cho công ty thì nên nộp thêm giấy xác nhận công việc và giấy xác nhận nghỉ phép trùng với cái lịch đi du lịch Hồng Kông của các bạn. Nếu các bạn đang là chủ doanh nghiệp thì có thể nộp thêm giấy phép kinh doanh và chứng từ nộp thuế. Nếu các bạn đang làm công việc tự do freelancer thì có thể nộp thêm cover letter để nói về cái nguyện vọng đi du lịch của các bạn, hoặc là nộp thêm các cái hợp đồng dịch vụ của các dự án mà các bạn đang làm. Mình sẽ chia sẻ thêm về phần này ở phần sau của video nha. Thứ tư là những giấy tờ để chứng minh cho chuyến đi của các bạn. Chúng ta sẽ phải chuẩn bị những loại sau. Xác nhận vé máy bay khứ hồi. Ở phần này thì các bạn có thể đặt những cái vé máy bay theo hình thức là trả sau để lấy những cái giấy xác nhận của chuyến bay tạm thời đó mang đi nộp hồ sơ nha. Sau khi có kết quả visa chính thức rồi thì các bạn có thể đặt và trả tiền cho những cái chuyến bay chính thức sau cũng được. Tiếp theo là giấy xác nhận đặt phòng khách sạn. Các bạn nên tìm và đặt những cái phòng có chính sách hủy miễn phí trên những cái trang đặt phòng trực tuyến, rồi lấy cái thư xác nhận đó mang đi nộp hồ sơ. Sau khi đã có visa chính thức rồi thì các bạn có thể tùy ý lựa chọn một khách sạn khác để đặt lại cũng được ha. Cái cuối cùng cũng quan trọng không kém là lịch trình của chuyến đi. Các bạn có thể lên một cái lịch trình tóm tắt những cái điểm đến ở Hồng Kông theo từng ngày, không cần quá là chi tiết theo từng giờ, từng phút. Nhưng mà theo mình tốt nhất các bạn nên chia ra làm 3 buổi, buổi sáng, trưa, chiều và buổi tối, và liệt kê ra những cái địa điểm tham quan, ăn uống cụ thể. Thứ năm là nhóm các cái giấy tờ bổ sung khác cũng quan trọng không kém để làm cho hồ sơ của các bạn trở nên hoàn thiện hơn. Ví dụ như là những cái lá thư cover letter hoặc là lịch sử du lịch trước đây của các bạn.
Nếu các bạn nào đã từng đi du lịch những nước khác thì các bạn có thể chụp những cái dấu mộc xuất và nhập cảnh của các quốc gia đó để bổ sung thêm vào bộ hồ sơ của mình. Quy trình tiếp nhận hồ sơ và trả kết quả. Sau khi đã chuẩn bị đầy đủ giấy tờ rồi thì các bạn sẽ truy cập vào website của Sở Di trú Hồng Kông để bắt đầu bước nộp hồ sơ. Mình sẽ để đường link của website ở đây hoặc là các bạn có thể tìm thấy ở phần mô tả của video nha. Bước 1. Nộp hồ sơ trực tuyến. Sau khi đã truy cập vào website của Sở Di trú Hồng Kông rồi thì các bạn tìm đến mục nộp visa trực tuyến. Ở bước này thì các bạn sẽ phải điền một cái tờ khai thông tin bằng tiếng Anh. Các bạn nhớ là điền thông tin theo yêu cầu một cách thật là chính xác và trung thực. Cùng với đó là các bạn cũng đừng quên đính kèm những cái tập tin hồ sơ đã chuẩn bị trước đó thật là đầy đủ trước khi nhấn nút nộp hồ sơ nha. Sau khi đã nộp hồ sơ thành công rồi thì website sẽ trả về cho các bạn một thông báo có dạng như thế này. Thông báo này sẽ hiển thị toàn bộ những cái thông tin cá nhân và địa chỉ email mà các bạn đã điền trước đó, cùng với một cái mã hồ sơ tham chiếu tạm thời để các bạn có thể theo dõi quá trình duyệt hồ sơ khi cần thiết. Bước 2. Chờ xác nhận hồ sơ. Sau khi đã hoàn thành bước nộp hồ sơ rồi thì các bạn sẽ phải chờ khoảng 5 ngày làm việc, không tính thứ Bảy Chủ nhật nha, thì sẽ nhận được cái email xác nhận hay còn gọi là Acknowledgement Letter từ phía Sở Di trú Hồng Kông. Bước 3. Duyệt hồ sơ và nhận kết quả. Từ sau cái thời điểm nhận được thư xác nhận thì các bạn sẽ phải tiếp tục chờ từ khoảng 1 cho đến 3 tuần để có thể nhận được kết quả. Nếu cần bổ sung thêm hồ sơ thì Sở Di trú sẽ gửi email để yêu cầu các bạn bổ sung. Còn nếu như hồ sơ của các bạn đã đầy đủ và hợp lệ rồi thì Sở Di trú sẽ trả kết quả, thông báo cho các bạn đã được cấp e-visa và hướng dẫn thanh toán. Như mình đã nói ở phần đầu của video thì việc bạn nhận được e-visa loại nào sẽ phụ thuộc vào quyết định của Sở Di trú nha. Phí visa ở thời điểm hiện tại là 230 Hồng Kông đô la, tức là khoảng đâu đó 800.000 tiền Việt Nam. Các bạn có thể click vào đường link hoặc là scan mã QR code trong email thông báo để thanh toán trực tuyến ha. Lưu ý là các bạn phải thực hiện thanh toán trong vòng 3 tháng kể từ thời điểm trả kết quả. Và hạn chót của việc thanh toán này cũng sẽ được thông báo rõ ràng trong email luôn nha. Thời hạn của e-visa du lịch Hồng Kông sẽ bắt đầu được tính từ ngày mà các bạn hoàn tất bước thanh toán này. Sau khi thanh toán xong thì các bạn sẽ nhận được e-visa dưới dạng tập tin định dạng PDF. Các bạn có thể lưu lại e-visa trên điện thoại hoặc là in ra giấy để tiện cho việc kiểm tra khi nhập cảnh vào Hồng Kông ha. Trải nghiệm thực tế của mình trong suốt quá trình nộp e-visa du lịch Hồng Kông được diễn ra như sau. Thứ Sáu ngày 11 tháng 10 năm 2024 thì mình đã tiến hành bước nộp hồ sơ trực tuyến. Đến thứ Tư ngày 16 tháng 10 năm 2024 mình đã nhận được thư xác nhận của Sở Di trú Hồng Kông. Sau đó thì đến thứ Sáu ngày 1 tháng 11 năm 2024 thì mình đã nhận được kết quả cấp e-visa du lịch Hồng Kông loại nhập cảnh nhiều lần trong vòng 3 năm, mỗi lần được ở tối đa 14 ngày. Như vậy thì tổng thời gian để mình có thể nhận được e-visa du lịch Hồng Kông là khoảng 3 tuần thôi. Và đến ngày 10 tháng 11 năm 2024 thì mình mới tiến hành bước thanh toán và nhận e-visa chính thức. Như vậy thì e-visa của mình chính thức có hiệu lực từ ngày 10 tháng 11 năm 2024 đến ngày 10 tháng 11 năm 2027. Kinh nghiệm chuẩn bị bộ hồ sơ dành cho người làm công việc tự do freelancer. Ở phần này của video thì mình sẽ dành riêng để chia sẻ kinh nghiệm dành cho những bạn đang làm công việc tự do freelancer giống như mình ha. Về các loại giấy tờ chứng minh tài chính và chứng minh công việc thì mình đã chuẩn bị như sau. Thứ nhất là mình đã chuẩn bị giấy xác nhận số dư tiết kiệm online. Loại giấy này thì mình chỉ cần đến với các chi nhánh ngân hàng mà mình đang gửi tiền để yêu cầu cung cấp. Hầu hết thì các ngân hàng sẽ cấp loại giấy này có song ngữ Việt Anh với số dư tiết kiệm được quy đổi sẵn sang USD luôn. Rất là tiện lợi để cho các bạn có thể nộp hồ sơ visa ở bất kỳ quốc gia nào. Thứ hai là mình đã chụp lại cái sổ tiết kiệm giấy của mình, hiển thị rõ ràng số tiền mà mình đã gửi cũng như là kỳ hạn ở trên đó. Thứ ba là mình đã chứng minh thu nhập từ Google AdSense bằng cách là mình truy cập vào tài khoản Google AdSense để tải các cái thống kê thu nhập theo từng tháng và lưu thành một tập tin PDF rồi đặt tên là Proof of Income để gửi kèm. Thứ tư là mình gửi kèm thêm cái lịch sử du lịch của mình. Mình đã từng đi du lịch Nhật Bản, Đài Loan, Trung Quốc và nhiều quốc gia khác ở Đông Nam Á, cho nên là mình đã chụp lại toàn bộ những cái trang hộ chiếu, có visa cũng như là có dấu mộc xuất nhập cảnh của các nước đó để bổ sung thêm cho hồ sơ. Thứ năm là mình đã viết một cái cover letter. Vì mình đang làm một cái công việc tự do nên hồ sơ của mình không có giấy tờ chứng minh công việc ổn định, nên là mình đã quyết định viết một cái lá thư để giới thiệu về bản thân, về dự án kênh YouTube mà mình đang làm và trình bày về nguyện vọng muốn đi du lịch khám phá Hồng Kông của mình. Với nội dung của lá thư này thì không cần quá là cao siêu, chỉ cần các bạn nói rõ là công việc thực tế mà các bạn đang làm là gì, thu nhập đến từ đâu, hết sức là trung thực và chân thành là được nha. Và đó là toàn bộ những thông tin mà mình muốn chia sẻ với các bạn. Hy vọng là mình đã cung cấp được cho các bạn những thông tin cũng như là những kinh nghiệm hữu ích cho quá trình chuẩn bị hồ sơ xin visa du lịch Hồng Kông tự túc của các bạn nha.
Cảm ơn các bạn đã chọn xem nội dung trên kênh của mình. Đừng quên nhấn like, share và subscribe trên kênh YouTube cũng như follow Instagram của mình để cập nhật nhanh nhất những hành trình du lịch sắp tới nha.